Có một người đang nằm xuống tối nay. Đèn đã tắt, điện thoại đã úp. Cả ngày họ đã cố gắng không nghĩ đến người đó, tránh những bài hát nhắc đến họ, tránh những con đường đi qua chỗ họ từng ở, tránh cả cái tên hiện ra trong đầu mỗi khi bất ngờ nhớ lại. Và bây giờ, khi mọi thứ lặng xuống, người đó lại ở đó. Không phải vì họ gọi điện, không phải vì có tin nhắn, chỉ là trong im lặng của đêm, khi không còn gì để lấp đầy, người đã làm bạn tổn thương lại hiện ra rõ ràng hơn ban ngày. Và có một điều bạn biết, dù không muốn thừa nhận, người đó ở đâu đó tối nay đang ngủ ngon. Họ không nằm đây, họ không thức với nỗi đau này. Chỉ có bạn thức, chỉ có bạn đang giữ điều này trong lòng. Dù ngày dài hay ngắn, dù cố quên hay không, nó vẫn ở đó như một sợi dây mà bạn chưa biết cách buông. Chúng ta sẽ đến chỗ buông đó. Nhưng trước tiên, bạn có bao giờ tự hỏi tại sao tha thứ lại khó đến vậy? Không phải vì nó đòi hỏi sức mạnh, mà vì chúng ta đang hiểu sai hoàn toàn tha thứ là gì và vì ai mà chúng ta làm điều đó. Câu trả lời không phải về người đã tổn thương bạn, nó về bạn. Và nó sẽ thay đổi cách bạn nhìn vào sợi dây đó ngay tối nay nếu bạn muốn. Có một quan niệm rất phổ biến, không ai nói ra nhưng ai cũng đang sống theo. Tha thứ là yếu đuối, giữ oán là mạnh mẽ. Không tha thứ có nghĩa là bạn không chấp nhận bị đối xử tệ, có nghĩa là bạn có lòng tự trọng, có nghĩa là bạn đang bảo vệ chính mình. Và trên mạng xã hội, quan niệm này còn được củng cố mỗi ngày. Call out, tố cáo, đăng bài kể lại những gì người đó đã làm. Được gọi là dũng cảm, được khen là không im lặng trước bất công. Không ai nói thẳng câu này, nhưng tha thứ, buông oán giận với người đã làm bạn tổn thương bị coi là hèn nhát. Trong khi đó, khoa học đã nói điều ngược lại từ vài thập kỷ nay. Nghiên cứu về oán giận cho thấy, người giữ oán kéo dài có mức cortisol cao hơn. Cortisol là hormone căng thẳng, tăng liên tục sẽ làm suy giảm hệ miễn dịch, tăng huyết áp, ảnh hưởng giấc ngủ. Không phải ẩn dụ, là số liệu sinh học. Oán giận hại người giữ nó, không phải người bị giữ. Và đây là điều Phật giáo đã dạy từ hơn 2.500 năm trước. Oán giận giống như uống thuốc độc rồi chờ người kia chết. Bạn cầm đầu xích. Người kia đã đi từ lâu. Ngài Minh Tuệ, trong suốt hành trình, đối mặt với không ít người đã cố tình cản trở, vu cáo, kích động đám đông nghi ngờ Ngài. Và Ngài không chỉ im lặng. Mỗi sáng, Ngài thực hành một điều cụ thể hơn im lặng rất nhiều. Ngài hồi hướng công đức, nguyện cho tất cả chúng sinh được an lạc. Không ngoại trừ những người đó, đó không phải cử chỉ, đó là một pháp hành. Trong Phật giáo Nguyên Thủy, nó có tên Metta, thường dịch là từ bi tâm hay tâm từ. Và đây là điều ít người biết, Metta không phải cảm xúc bạn chờ xuất hiện. Nó là pháp hành bạn ngồi xuống và thực hành, dù bạn cảm thấy hay không. Nếu những gì kênh bước chân vô ngã đang kể, đang chạm đến điều bạn đang mang theo, về người bạn chưa tha thứ, về sợi dây bạn chưa buông, nhấn đăng ký để đi tiếp cùng mình, mỗi tuần một câu chuyện. Và để lại ngay bây giờ. Có người nào trong cuộc sống của bạn mà bạn biết rằng mình chưa thật sự tha thứ, không phải vì bạn không muốn, mà vì bạn chưa biết bắt đầu từ đâu. Bạn không cần nêu tên họ, chỉ cần để lại một chữ có, mình đọc hết. Hơn 2.500 năm trước, có một vị tỳ kheo tên Puna xin Đức Phật cho phép đi hoằng pháp ở vùng Sunaparanta, vùng đất nổi tiếng vì người dân hung dữ hay gây sự với người lạ. Đức Phật hỏi, nếu người ở đó mắng ông thì ông nghĩ sao? Puna trả lời, con sẽ cảm ơn họ vì họ chỉ mắng mà chưa ném đất vào con. Nếu họ ném đất, con cảm ơn vì họ chưa ném gậy. Nếu họ ném gậy, con cảm ơn vì họ chưa dùng vũ khí. Nếu họ dùng vũ khí và giết ông, con cảm ơn vì có những đệ tử của Đức Phật phải tự tay kết thúc cuộc đời để thoát khổ, còn họ đã giúp con điều đó mà con không cần phải làm. Đức Phật nhìn Puna, rồi nói, ông đủ nhẫn để đi rồi. Câu chuyện đó trong Trung Bộ Kinh không phải giai thoại, không phải ẩn dụ. Đây là mô tả về một tâm trạng thật, khi bạn không còn chia thế giới thành người làm mình đau và người không làm mình đau, mà nhìn tất cả như những chúng sinh đang khổ theo cách của họ.
thì không còn gì để oán. Không phải Punna không cảm thấy đau, không phải Ngài không biết bị đánh là gì, mà là Ngài đã thực hành metta đủ lâu đến mức oán giận không còn chỗ bám. Và đây là cách metta thực sự vận hành, không phải ngồi xuống và cảm thấy yêu thương với tất cả mọi người ngay lập tức. Không ai làm được điều đó. Metta có cấu trúc. Bạn bắt đầu từ chính mình, nguyện cho mình được an lạc, được khỏe mạnh, được thoát khỏi khổ đau, rồi mở rộng ra người thân, những người bạn yêu dễ dàng, rồi đến người trung tính, người lạ trên đường, người bán hàng buổi sáng. Rồi, và đây là chỗ khó, đến người bạn đang oán. Không phải để nói điều họ làm không sao, không phải để giả vờ bạn không đau, mà để nguyện cho người đó cũng được an lạc, cũng được thoát khỏi khổ đau, vì một người đang an lạc thật sự sẽ không đi tổn thương người khác. Người đã làm bạn tổn thương, họ làm vậy vì họ đang khổ theo cách của họ. Điều đó không xóa bỏ những gì họ đã làm, nhưng nó thay đổi cách bạn nhìn vào họ. Và khi cách bạn nhìn thay đổi, sợi dây bạn đang cầm bắt đầu nhẹ hơn. Bạn biết cảm giác đó không? Nằm xuống, mắt nhắm, và người đầu tiên hiện ra trong đầu không phải người bạn yêu, mà là người đã làm bạn tổn thương. Người mà bạn đã cố quên đi cả ngày, và đến đêm, họ vẫn ở đó. Bạn đã tha thứ cho họ chưa? Không phải câu hỏi về họ. Câu hỏi về bạn, về những đêm bạn không ngủ được, về những lần tức giận hiện ra không báo trước, về cái nặng nề mà bạn đang mang mà không ai nhìn thấy. Và đây là điều ít ai nói thẳng ra về tha thứ. Tha thứ không cần người kia có mặt, không cần họ xin lỗi, không cần bạn gặp mặt họ, nói chuyện với họ, hay thậm chí họ biết rằng bạn đã tha thứ. Tha thứ xảy ra hoàn toàn bên trong bạn. Và đó chính xác là lý do nó là tự do, không phải nhân từ. Bạn không tha thứ vì người kia xứng đáng được tha thứ. Bạn tha thứ vì bạn xứng đáng được buông gánh đó xuống. Ngài không cần gặp lại những người đã cản đường Ngài. Không cần biết họ có thay đổi không. Không cần câu xin lỗi nào. Mỗi sáng, Ngài thực hành metta, nguyện cho tất cả, không ngoại trừ. Và trong pháp hành đó, không còn ai là kẻ thù cần được oán. Chỉ có chúng sinh đang khổ, đang đi tìm hạnh phúc theo cách của họ, dù cách đó đôi khi làm người khác đau. Hiểu được điều đó, không xóa vết thương, nhưng nó tháo được sợi dây. Chỉ một điều từ video hôm nay, nhưng nhìn từ 3 góc, vì nó đủ lớn để cần đến vậy. Góc thứ nhất, tâm lý. Oán giận là một sợi dây, một đầu buộc vào người kia, một đầu bạn đang cầm. Người kia đã đi. Chỉ có bạn vẫn đứng đây, cầm đầu dây, tưởng rằng cầm chặt hơn là đang bảo vệ mình. Tha thứ không phải nói điều họ làm không sao. Tha thứ là đặt đầu dây xuống và bước đi. Góc thứ hai, pháp hành. Metta không phải cảm xúc bạn chờ. Nó là kỹ năng bạn luyện, từng ngày, từng người, từng lớp một. Bắt đầu với chính mình, mở rộng ra người thân, rồi đến người trung tính. Rồi khi bạn đã đủ sức đến người đó, không cần cảm thấy gì lúc đầu, chỉ cần ngồi xuống và thực hành. Sức mạnh đến sau, không phải trước. Góc thứ ba hôm nay. Bạn không cần tha thứ hoàn toàn ngay tối nay. Không ai làm được điều đó. Chỉ cần một bước nhỏ, lần tới khi người đó hiện ra trong đầu, thay vì đẩy họ đi, hãy thử ngồi với hình ảnh đó một giây. Không phán xét, không ôn lại chuyện cũ, chỉ nhìn và thử nghĩ, người này cũng đang khổ theo cách của họ. Chỉ một giây, đó là đủ để bắt đầu. Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay. Người đó, người mà tên họ hiện ra trong đầu bạn khi đọc đến đây, bạn nghĩ điều gì đang giữ bạn lại? Không phải họ. Để lại bên dưới, mình đọc hết bình luận. Tối nay ở đâu đó, người đã làm bạn tổn thương vẫn đang ngủ ngon. Và bạn, nếu muốn, có thể bắt đầu ngủ ngon lại. Không phải vì họ xứng đáng được tha thứ, mà vì bạn xứng đáng được nghỉ ngơi.